Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Bạn Học Lazada. Và ngày hôm nay thì mình có một cái thông tin mình muốn gửi đến các bạn, một cái gọi là cũng là một cái khoe thôi, cũng như là một cái mình nhân tiện cái khoe này thì mình cũng sẽ làm một cái chia sẻ. Đó là cái kênh của mình thì đã có nút tích rồi. Đây, anh em search kênh Bạn Học Lazada, anh em sẽ thấy là mình có một cái chữ có cái chữ V ở đây này, có cái tích V đây này. Và dí vào thì nó sẽ có là verify. Và cái điều này thì nó có nghĩa là gì? Điều này có nghĩa là cái kênh của mình thì đã được xác thực là kênh đối tác toàn diện của YouTube. Thực ra thì cũng không phải là có gì quá to tát đâu. Anh em xem ở ngoài YouTube này, anh em sẽ thấy có rất nhiều kênh, ví dụ như là kênh của Hoài Lâm này, thì anh em sẽ thấy là có cái biểu tượng hình nốt nhạc. Và cái biểu tượng hình nốt nhạc này nó sẽ tượng trưng cho là Official Artist Channel, tức là đại diện cho một cái thương hiệu của nghệ sĩ. Hay là kênh của Độ Phùng cũng có dấu tích này, kênh của Virus này, kênh của Popskit này, Sơn Tùng NTP này, đó, kênh của Ba Rọi này, kênh của Sang Vlog. Kênh của Sang Vlog thì lại không có dấu tích, đó. Hay là kênh của Action C lại cũng không có dấu tích này, đó. Anh em sẽ thấy đây một số kênh thì như là kênh của nhóm ST319 cũng có dấu tích. Và anh em có thể thấy rằng trên YouTube thì nó sẽ có là mấy loại dấu tích. Đầu tiên là dấu tích hình nốt nhạc như này, là đại diện cho cái thương hiệu của một nghệ sĩ. Và một số kênh nó sẽ có những cái dấu tích như của mình nhá. Đó. Thì có một số kênh thì không có. Thì quay trở lại với câu chuyện ngày hôm nay là vì sao mình lại có dấu tích này. Thì lần trước, thực ra cái này không phải là chủ đề mới, mình đã làm rồi. Xin dấu tích YouTube. Cái này trước mình có làm một video chia sẻ rồi đấy. Đây này, chính là mình làm một cái video này cách đây khoảng 1 tháng. Có 84 view thôi, ít quá. Đây, cho anh em xem lại. Chính là cái video này. Mình có hướng dẫn cách đây, cái kênh của mình hồi tháng June là tầm tháng 6 thì chưa có dấu tích, anh em thấy không? Kênh này là chưa có dấu tích. Nhưng bây giờ đến hiện tại thì đã có dấu tích rồi. Thì đây mình sẽ chia sẻ với anh em cái cách mà xin dấu tích. Thứ nhất là anh em hãy làm lại các bước ở trong cái video này. Đây là những cái bước basic nhất để chúng ta có thể là xin được dấu tích. Thực ra đây thì mình cũng sẽ chia sẻ lại anh em cách xin. Không nhiều ông lười ấy, vào đây xem rồi tôi cũng sẽ hướng dẫn lại luôn. Ở đây thì các anh em có thể dùng cái link đăng ký này của YouTube này. Mình sẽ để cái phần link này ở đây. Cái này nó sẽ gọi là huy hiệu xác minh kênh anh em nhé, là dấu tích hình chữ V vuông hoặc là V tròn. Và một cái điều đặc biệt là nếu anh em sử dụng trên Mobi thì sẽ không nhìn thấy cái này. Thế mình cười. Tại vì theo tôi được biết là một thời gian thì YouTube nó bị fake nhiều. Cái này thì các ông ở trên Mobi là các ông sẽ up cái avatar và sẽ vẽ luôn cái dấu tích vào trong cái avatar, thành ra nó fake được giống kiểu Facebook ấy. Chính vì thế mà hiện nay thì YouTube thì họ cũng đã làm chặt chẽ hơn cái tính sách mà xác minh cái dấu tích này. Mình thấy rất nhiều kênh lớn như đặc biệt kênh về game chẳng hạn, thì rất nhiều anh em làm game mình chưa thấy xin được dấu tích. Như là những cái bạn của bạn Team Flash này cũng chưa có dấu tích này. Một số kênh như là 1917 Trung Anh cũng chưa có. Và sẽ trả lời luôn với các bạn là cái thời điểm này năm 2020 thì có xin được dấu tích hay không. Thì mình trả lời luôn nhá, là có. Những cái kênh của mình đây, cái thời điểm này là chưa có, bây giờ thì xin được rồi này. Đó. Thì cách xin như nào? Thì đây, anh em vào cái link này. Cái này là đối với các bạn làm kênh YouTube nhá. Và nó sẽ có những điều kiện cần. Thứ nhất là kênh các bạn phải có, nếu các anh em không đại diện cho một thương hiệu nghệ sĩ nào, không có giấy tờ gì cả, mình chỉ làm vlog, làm video, làm YouTuber bình thường thôi, không phải là nghệ sĩ artist cái gì, thương hiệu cái gì cả, thì điều bắt buộc phải có đó là anh em phải có cho mình 100.000 sub. Bắt buộc phải có cho 100.000 sub. Tức là anh em đã phải có nút bạc rồi. Và cái thời gian chờ cái xác minh này thì nó sẽ mất khoảng 1 tháng, 1 đến 2 tháng. Như mình là mình vừa làm vừa dục ấy thì nó mất đúng 1 tháng. Mình thấy sau khi mình theo dõi lại thì mất đúng 1 tháng thì mình xin được dấu tích này. Và cái xin được cái dấu tích này thì nó sẽ có quyền lợi gì? Sẽ rất nhiều người hỏi cái dấu tích là có quyền lợi gì. Thì mình sẽ lấy luôn cái tài liệu của Google này. Đây này. Anh em sẽ thấy nó sẽ có là đây, điều kiện nhá, là phải 100.000 sub này. Rồi. Và cái này thì nó sẽ có là
điều kiện đây này, tức là kênh phải chính chủ, đó là đại diện cho. Thực ra cái này không quan trọng đâu, nhiều người có dịch vụ họ làm nhận dấu tích mà. Kênh phải hoàn chỉnh, kênh phải hoàn chỉnh tức là anh em sẽ phải có là kênh này nó phải upload video thường xuyên này, có thumbnail, có tức là có nói chung là các cái mục này anh em phải điền hết này, như là cái phần about này chúng ta phải điền hết này, có channel, có cái phần community, nói chung là ảnh bìa nhìn nó gọn gàng, các thứ nội dung nó phải đẹp đẹp một chút, chứ up những cái video những cái lung tung khó làm lắm. Và một số kênh như làm về game mình thấy rất là khó xin dấu tích nhá. Một số mình trước mình có hỏi cho anh em một số nhóm ở trên YouTube thì anh bảo là làm về game rất là khó xin dấu tích, và cái thời điểm này xin rất khó, nhưng hiện tại thì kênh của mình vẫn xin được. Đó, mình tiếp tục quay trở lại, đó là điều kiện này, chúng ta phải kênh chính chủ này, hoàn chỉnh kênh này, và có 100.000 sub nhá. Và cái dấu tích này thì quay trở lại đó là cái dấu tích này để làm gì? Thứ nhất là khi mà anh em làm đại diện thương hiệu chẳng hạn, hay làm nói chung là nhìn đầu tiên là về cái giao diện đi, là có dấu tích thì chúng ta sẽ nhìn thấy nó rất là chuyên nghiệp. Bây giờ ví dụ nhá, mình mở một cái video của mình lên này, anh em xem ở cái phần gọi là những cái kênh đề xuất này, thì anh em sẽ thấy rằng đập vào mắt mình ngay, đó không phải là nội dung của video hay là ảnh nền thumbnail hay là cái tiêu đề gì cả, mà đập vào mắt mình đó chính là những cái dấu tích này. Cái dấu tích này nó khiến cho những người xem họ cảm thấy là cái dấu tích này chắc là cái kênh này nó xịn đó, và kéo theo là người ta sẽ bấm vào xem nhiều hơn. Đây là mình lấy từ cái tâm lý của mình là người dùng user, tìm thấy nó có dấu tích thì mình thích bấm vào hơn là những cái kênh mà nó không có dấu tích như này đó, nhìn nó kiểu như là nó không được chính hãng ấy đó, nó là cho anh em về điện thoại đó, thường là người ta sẽ dễ bấm vào những cái dấu tích hơn. Như vậy thì thứ nhất là chúng ta sẽ có là được cái sự độ trust, tức là cái độ tin tưởng của người viewer với các kênh này, thường họ sẽ bấm vào cái kênh có dấu tích. Chẳng anh em đưa làm một cái content về thời sự như này, và đặc biệt là như kênh của mình có dấu tích thì rất là lợi, tại vì người ta sẽ thấy dấu tích là cái thông tin này nó sẽ đại khái là nó sẽ chuẩn hơn là những cái kênh mà ngoài luồng nó không có dấu tích này, có thể là giật tít câu view chẳng hạn. Những kênh của mình thì nó có dấu tích thì nó sẽ đảm bảo người ta vào xem nhiều hơn. Và thứ hai nữa là khẳng định rằng kênh của bạn đã là một kênh đối tác xịn của YouTube đã xét duyệt. Và mình thấy một số anh em chia sẻ rằng với cái dấu tích này thì chúng ta sẽ được khá là được ăn đề xuất nhiều hơn, nhưng mà thực ra không biết có đề xuất hơn, nhưng mà mình thấy review của mình nó vẫn thế. Quay trở lại với cách xin như nào thì anh em nhớ vào cái video này của mình, cách xin dấu tích xanh YouTube mới nhất. Dấu tích để làm gì thì mình có để ở cái phần link của Google. Mình có để cái phần link của Google thì anh em bấm vào đây này. Rồi, nó sẽ ra một cái form của YouTube. Nó có tên là đăng ký xác minh kênh. Thì anh em sẽ đánh tên kênh mình vào này, rồi mã nhận dạng kênh. Mã nhận dạng kênh thì anh em có thể bấm vào đây này. Bấm vào đây thì nó sẽ ra mã nhận dạng kênh. Đó. Nó sẽ ra cái mã nhận dạng kênh này. Đó. Đại khái là chính là cái URL kênh của mình ấy. Sau đó, chưa rồi, mình tắt một cái rồi. Mình mở lại cái link đăng ký nhá. Anh em đánh cái gì nhỉ? Cái tên kênh này, cái mã nhận dạng kênh là cái mã này. Đây chính là cái mã này, mã nhận dạng kênh. Rồi, và chúng ta ấn vào gửi. Và sau khi gửi xong thì mình sẽ nhận được cái mail như thế này. Đây, rồi sau khi các bạn đăng ký xong thì nó sẽ gửi cho anh em một cái thư tự động. Nó có tên là Channel Verification Application Reply. Đây là cái hòm thư rất quan trọng nha anh em. Không phải là hòm thư tự động đây. Cái hòm thư này thì nó sẽ là hòm thư để ghi nhận cái đăng ký của anh em. Mình sẽ để cái link mà đăng ký cái phần nút tích này, chỉ bấm vào làm các bước này. Rồi thì nó sẽ gửi cho mình một cái thư như này: Thank you for request to verify YouTube channel. You will report for us over coming week. Nó bảo mình sẽ phải chờ vài tuần để nó kiểm tra. Và đây nhá, anh em xem mốc thời gian này, mình gửi từ chủ nhật ngày 7 tháng 6. Thế đó thì mình có gửi một cái thư để cảm ơn. Và đến cũng phải khá là lâu, đến ngày 12, tức là gần một tuần sau mình có put lại hỏi cái trường hợp này thì đại khái là cũng không thấy có phản hồi gì cả. Phản hồi. Nhưng mà đến khoảng tuần trước thì mình có nhận được một cái thư của YouTube như này. Đây, YouTube Creator Support Team, họ có trả lời rằng này: xin chào, cảm ơn sự chờ đợi của bạn.
trong khi mà chúng tôi đang review xem lại cái phần yêu cầu, và chúng tôi xin chúc mừng cái sự thành công khi mà kiểm tra kênh, tức đại khái là báo kênh mình đã được verify, tức được xin dấu tích, và cái kênh của mình sẽ được xác nhận dấu tích. Nếu đại khái là nếu anh em mình đổi tên kênh thì cái dấu tích này nó sẽ mất, và nếu mà đổi tên rồi thì anh em sẽ phải xác thực lại một lần nữa, tức là đại khái gửi lại cái form request xin dấu tích này, và nó cũng báo thêm là một vài ngày nữa thì mình sẽ nhìn thấy dấu tích trên kênh của mình, tức là có cái thư này, nhưng mà vài hôm sau thì kênh mình nó bắt đầu nó lên cái dấu V đấy. Và có một cái thông tin nó nhắc nhở ở đây, đó là cái dấu tích này thì không phải là nó sẽ xuất hiện ở mọi nơi. Ví dụ như trên nền tảng mobile thì nó sẽ không hoạt động, mà nó đang fake cái này. Thời gian anh có thể thấy là mình gửi cái request là ngày từ 7 tháng 6 và đến tận là ngày 7 tháng 7, tức là chúng ta mất hơn một tháng 10 ngày, là mất 40 ngày thì mình mới xin được dấu tích này. Và việc mà xin được dấu tích ở cái thời điểm này thì hoàn toàn được nhá. Mình thực sự khi mình làm cái video này thì mình cũng hú hả lắm, cũng sợ là không được, nhưng mà cuối cùng thì nó cũng đã có dấu tích rồi đây này, anh em xem này. Dấu tích này nó sẽ xuất hiện ở cái phần ghim comment của mình nhá. Rồi, ngày hôm nay thì mình cũng chủ yếu là muốn khoe và cũng chia sẻ với anh em về cái kinh nghiệm thật sự của mình vừa trải nghiệm khi mà kinh nghiệm xin dấu tích. Nói chung là cứ đăng ký nhưng mà chờ đợi phải tầm khoảng 1 tháng trở lên nhá, 1 đến 2 tháng cũng khá là lâu với anh em mình. Rồi, và cũng không phải thuê bên nào cả, mình có thể tự làm được như mình. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh, và mình sẽ chia sẻ nhiều cái mẹo hơn về làm YouTube trên channel của mình. Các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh và gặp lại ở những video tiếp theo.